Kim Liên vì bảo vệ tôi nên bị Chu Kiều bắt đi. Cha cô ấy đã mang công ty của mình ra để chuộc Kim Liên trở về. Khi tôi biết tất cả, gia đình Kim Liên đã rời khỏi Long Thành không một chút tin tức. Kim Liên chỉ để lại một tin nhắn cho người bạn thân là Vương Kỳ. Vương Kỳ, mình đã an toàn. Đây là âm mưu của Chu Kiều. Hắn lợi dụng tình cảm của mình với Võ Tòng để đưa mình đi. Bọn chúng không tốn một xu nào cũng có được công ty của cha tôi. Chúng là lũ quỷ khát máu. Công ty là tâm huyết cả đời của cha tôi. Bây giờ cha tôi tuyệt vọng lắm rồi. Gia đình tôi định rời khỏi nơi này. Đừng nói với Võ Tòng về chuyện này, bởi vì tôi không biết thái độ của anh ấy đối với tôi. Tôi cảm thấy anh ấy đã thay đổi, nhưng dù sao đi nữa, tôi cũng hy vọng anh ấy sẽ ổn, bởi vì tôi yêu anh ấy. Nhìn thấy tin nhắn này, một mớ hỗn độn trong đầu tôi. Làm thế nào tôi có thể được yêu thương bởi một người phụ nữ như vậy? Tôi đã làm cô ấy tổn thương sâu sắc, sức lực trên chân như bị rút cạn. Tôi chậm rãi ngồi vệ đường, trong lòng là đấu tranh vô tận. Đau đớn nuốt chửng cơ thể tôi gục ngã trên lề đường. Trước mắt là đêm tối vô tận. Sáng hôm sau tôi dậy sớm, thật ra cả đêm không ngủ được. Trong đầu tất cả đều là áy náy với chị Kim Liên. Ta thề thù này không báo thì không làm người. Buổi chiều, tôi đến cửa hàng mới giám sát. Vừa mới bận rộn một xíu đã tới một nữ nhân. Chính Chu Kiều là người chủ mưu mọi chuyện. Võ Tòng cũng không tệ, làm ăn ngày càng lớn, không ít tiền đâu. Chu Kiều ngồi trên sofa đối diện tôi, hừ một tiếng rồi nhíu mày. Làm thế nào mà anh được làm ông chủ vậy? Có khách mà không thèm chào à? Ngay cả một ly nước cũng không rót. Vương Phi không biết Chu Kiều, càng không biết đến ân oán giữa chúng tôi. Cô ấy vội rót một cốc nước. Xin lỗi, tôi đang bận. Mời chị uống nước. Không ngờ Chu Kiều lại giơ tay hất cốc nước đi. Tôi lắc đầu ý bảo Vương Phi đi xuống trước. Tôi đang tìm cô. Tôi nhìn Chu Kiều không chớp mắt. Ánh mắt phát ra ánh sáng lạnh lẽo. Tìm tôi làm gì? Anh muốn theo đuổi tôi sao? Sợ không có cửa. Số người theo đuổi bộn tiểu thư không đếm xuể. Ngươi không xứng. Tôi vẫn lạnh lùng nhìn hắn. Hắn khinh thường bĩu môi. Nghe nói cả nhà Trần Hải đã rời khỏi Long Thành. Đáng tiếc không có cơ hội giết chết tên họ Trần kia. Anh có nghe không? Trần Hải đã tặng công ty cho tôi. Người chú này thật sự quá khách khí. Nói tới đây, Chu Kiều bỗng nhiên vươn cổ về phía tôi, cười lạnh lan tràn trên mặt. Nếu như Kim Liên bị tôi ép làm người hầu, anh sẽ cảm thấy thế nào? Sống không bằng chết. Ha ha ha. Nghĩ đến chuyện tối hôm qua Kim Liên đã trải qua, đôi mắt tôi lập tức đỏ bừng. Đừng nhìn tôi dữ vậy. Tôi xin lỗi vì anh không có can đảm để chạm vào tôi. Võ Tòng, người đúng là đồ vô dụng. Ha ha ha, Chu Kiều không kiêng nể gì, chỉ cười nhạo. Và đúng lúc này, một chiếc siêu xe dừng ở cửa. Rất nhanh, Ngọc Trinh liền xuống xe đi vào. Chu Kiều, cô làm gì ở đây? Bổn tiểu thư muốn làm gì thì cần xin chỉ thị của ngươi à? Ngọc Trinh, đừng quá coi trọng bản thân. Cô chẳng là gì trong mắt tôi cả. Nếu thông minh thì biến đi. Đừng làm phiền tôi ở đây. Khí thế của Chu Kiều rất mạnh, chỉ tiếc hắn vẫn không hiểu rõ tính tình Ngọc Trinh. Năm nay, nói lời tàn nhẫn nhất thì phải bị người độc nhất đánh. Tiếng nói rơi xuống đất, Ngọc Trinh bước tới, hung hăng tát vào mặt Chu Kiều, trực tiếp đánh cho Chu Kiều choáng váng, vẻ mặt không thể tin được. Ngọc Trinh, mày dám đánh tao à? Đồ con khốn! Chu Kiều nổi trận lôi đình, nhưng không ai ngờ rằng Chu Kiều còn chưa nói xong, Ngọc Trinh lại trở tay tát một cái. Tiếng động trong trẻo khiến tôi đau lòng. Tôi đang dạy cô cách cư xử. Chu Kiều loạng choạng suýt ngã xuống đất, mặt cũng lập tức đỏ bừng lên. Trong nháy mắt, Chu Kiều thẹn quá hóa giận muốn liều mạng với Ngọc Trinh. Tôi lập tức nắm lấy cổ tay Chu Kiều. Chu Kiều lộ ra vẻ đau khổ. Võ Tòng, thả tôi ra. Lão nương muốn liều mạng với hắn. Ngươi dám đánh bổn tiểu thư sao? Ta nói cho ngươi biết, mày tiêu rồi. Không chỉ cô tiêu rồi, cả nhà họ Ngô sẽ chôn cùng cô. Võ Tòng, thả hắn ra. Nếu em sợ hắn, em sẽ không còn là Ngọc Trinh nữa. Ngọc Trinh đằng đằng sát khí, khí thế không hề thua Chu Kiều. Ngọc Trinh, bây giờ cô mạnh miệng quá, cô sẽ hối hận sau một thời gian nữa. Mày dám đánh tao à? Lão nương lớn như vậy còn chưa từng bị bạt tai. Con điếm. Ngọc Trinh nghe được 2 tiếng con điếm, hai mắt đỏ bừng hoàn toàn bạo loạn, vừa xông lên vừa đấm đá Chu Kiều. Mày chửi ai là đĩ? Mày mới là con khốn. Cả nhà cô đều là đồ đê tiện. Cổ tay Chu Kiều bị tôi nắm chặt, hầu như không có lực đánh trả. Mà Ngọc Trinh không hề hạ thủ lưu tình. Chẳng mấy chốc Chu Kiều đã bị đánh tơi tả, khóc giống lên. Đánh đi, đánh chết tao đi. Đánh không chết lão nương, người chết chính là ngươi. Hạ tiểu thư đã chuẩn bị đối phó Ngô gia các người rồi. Tập đoàn Ngô thị nho nhỏ chịu không nổi gió táp mưa xa. Không lâu nữa đâu, Ngô gia các người sẽ biến mất ở Long Thành. Thần sắc tôi ngưng động, Ngọc Trinh lại không cho là đúng. Hừ, vậy thì hãy so sánh xem ai có nhiều năng lượng hơn. Ngọc Trinh, cô điên rồi. Cô thực sự muốn thách thức trực tiếp gia đình Hạ. Cô nghĩ cô là ai? Không phải tao hù dạ, Ngô gia của mày không đủ họ Hạ nhét kẽ răng. Chu Kiều nghẹn ngào, dùng hết sức bình sinh mới thoát khỏi tay tôi. Sau đó chạy ra ngoài cửa, lấy điện thoại ra và chuẩn bị gọi. Tôi đã sẵn sàng để ngăn chặn nó. Hãy để cô ta gọi người tới. Giọng nói không lớn nhưng đầy khí phách. Tôi không khỏi sửng sốt. Đã bao lâu rồi? Sao Ngọc Trinh lại biến thành người khác? Chẳng mấy chốc Chu Kiều đã gọi điện thoại xong, sau đó chỉ vào tôi và Ngọc Trinh nói: Võ Tòng, Ngọc Trinh, các người tiêu rồi. Hôm nay tôi không bảo các người quỳ xuống cầu xin tha thứ. Bà đây không phải họ Chu. Đối mặt với sự đe dọa của Chu Kiều, tôi đang băn khoăn không biết phải giải quyết thế nào đây. Nhưng khuôn mặt Ngọc Trinh vẫn như cũ, không biến sắc. Đừng sợ, có em. Nói xong, Ngọc Trinh liền đặt mông ngồi trên sofa, hoàn toàn không nhìn ra vẻ mặt hoảng hốt. Đừng sợ, có tôi không biết nên khóc hay nên cười. Phụ nữ bảo vệ.
Thật đáng xấu hổ. Em nói xem, Ngô gia các người có bối cảnh mạnh hơn không? Anh đoán xem. Ngọc Trinh chớp mắt, cười hì hì, nhìn tôi. Bà cô, cho tới bây giờ, đừng tỏ ra bí hiểm nữa. Em sẽ nói cho anh biết khi nào đúng thời điểm. Sao phải vội thế? Tôi trợn tròn mắt, bất quá trong lòng cũng hơi thả lỏng một chút. Chu Kiều thấy tôi thì thầm với Ngọc Trinh, tức giận đến sắc mặt trắng bệch. Hừ, ta xem các người có thể điên cuồng tới khi nào. Khoảng 20 phút sau, mấy chiếc xe dừng ở ngoài cửa, hàng chục thanh niên lập thành một nhóm. Ở giữa có một đôi, cặp vợ chồng trung niên sang trọng. Trong giới trẻ, tôi chỉ biết Chu Băng, tất cả mọi người đều là lửa giận ngập trời, ánh mắt tràn đầy sát khí. Ba mẹ, sao hai người giờ mới đến đây? Con bị đánh, thấy đám người Chu Băng đến. Chu Kiều rốt cuộc nhịn không được khóc lên. Phu nhân đau lòng ôm con gái Chu Kiều. Đừng khóc nữa, mẹ biết con đau khổ. Yên tâm đi, ai đánh con, chúng tôi sẽ trả lại gấp đôi. Người của Chu gia cũng không phải dễ bị bắt nạt như vậy. Chu Kiều, là ai động thủ? Tiểu tiện nhân nhà họ Ngô kia, cô ta tát tôi 2 cái, và tên khốn Võ Tòng. Hắn cũng ra tay, con dám nói năng lỗ mãng, có vẻ không tốt lắm. Ngọc Trinh nghe vậy liền đứng lên, tôi nhanh chóng kéo bà cô này lại. Ngọc Trinh, cô dám đánh em gái tôi sẽ báo cho Ngô Chiết. Gọi ông ta lại đây nói chuyện phải trái. Tôi đã đánh người. Gọi bố tôi làm gì? Con dại thì cái mang. Cô là con gái của Ngô Chiết, ông ta phải chịu trách nhiệm về chuyện hôm nay. Ha ha ha, Chu Băng, anh nói hay lắm. Vậy để tôi hỏi anh, Chu Kiều thật vô giáo dục. Đó cũng là trách nhiệm của bố mẹ cậu. Cô mới là kẻ vô học, cả nhà cô đều vô học. Nghe vậy Ngọc Trinh hoàn toàn nổ tung, liền đòi xông lên giáo huấn Chu Kiều. Nhưng tôi không dám buông tay. Ngọc Trinh cầm gạt tàn thuốc trên bàn, ném mạnh vào Chu Kiều. Có gan thì tới đây, để xem bà cô có dám xé nát miệng cô không. Ngọc Trinh lúc này của thực có thể dùng từ dũng mãnh để hình dung. Thân thể nhỏ nhắn phóng ra khí tràng cường đại, đúng là anh hùng trong đầu tôi. Xin chào cả nhà, mình là Võ Tòng và Ngọc Trinh. Cả nhà xem kênh hoạt hình hay channel, nhớ bấm like và đăng ký kênh cho ông S nhé.